First is Deb Davis. Good evening. Xin chào quý vị. Big problems only get bigger during difficult times. I've certainly learned that as a council member over the last 5+ years I've been in office. And I think Hơn we've 5 all năm qua khi mà làm việc cho hội đồng thành phố thì but what I've also tôi biết là learned những cái việc is khó that khăn even sẽ in luôn the luôn rất worst of khó khăn times, hơn. good things can happen when we work together. San Jose is facing big Nhưng tôi tin problems. rằng We all know that. những việc Like tốt sẽ homelessness xảy and ra life. khi chúng ta làm việc chung với nhau. And City Hall must begin to help, not hinder our growth. We must Và work hội đồng thành together phố có trách nhiệm về giúp cho because việc tăng it is trưởng time này to thay vì restore là San ngăn cản. Jose's status. We must be a safe, clean, and thriving San Jose. Chúng ta phải trở thành To phố San restore Jose San sạch Jose, sẽ as và mayor, an I toàn. will focus on rebuilding public safety, protecting our single-family homes, and tackling our growing homelessness problem. I Nếu will mà trở not thành waste time on ineffective and costly new mayor policies của thành phố, like new gun owner mandates and non-citizen voting in local elections. The future of our city is too important to waste time. Although I was born and raised in North Dakota, my husband and I found our home in San Jose 18 years ago. And we are happy to be raising two California natives, our two teens, a son and a daughter. I'm working to leave our kids and your kids a city to be proud of, a city that is safe, clean. Tôi sẽ cố gắng để mà xây dựng thành phố là một thành phố mà chúng ta có thể tự hào, một thành phố sạch sẽ, an toàn cho con cái của chúng ta. Cảm ơn quý vị. All right, thank you. And next, Matt Mahan. Tiếp theo là ông Matt Mahan. Chào quý vị. Tôi rất hân hạnh được tham dự cái buổi nói chuyện ngày hôm nay. Partnered really closely with over the last year to expand our neighborhood associations and invest in our community. My name is Matt Mahan, and I'm the council member for District 10, representing Almaden Valley and the Santa Teresa. Tôi là người đến từ khu vực 10. I'm running for mayor because our city is heading in the wrong direction, and our local government. Thị trưởng vì tôi nghĩ rằng thành phố đang đi sai hướng. You see the sprawling homeless encampments, trash and blight, addiction and mental illness that's going untreated. Tôi tin rằng quý vị đã thấy những cái sự tăng trưởng trong cái tỷ lệ tội phạm ở thành phố gần đây. To ensure that we deliver high quality services. Tôi ra ứng cử để tạo ra những cái giá trị cao hơn trong đời sống cho người dân. I believe that unless we can meet our ambitious goals for key goals that we set when we approve our budget, those of us in elected office and senior city staff shouldn't get raises. You're going to hear a lot of the nghĩ rằng trong cái việc cân nhắc cho chính sách ngân sách của năm tới thì những người làm trong hội đồng thành phố không nên nhận tiền cái sự tăng lương. I hope you'll join our revolution of common sense at mahanforsanjose.com, and I'm looking forward to the rest of our conversation. Thank you again for having me. Cảm ơn quý vị. Thank you. Next is Raul Peralez. Yeah, thank you very much, and good evening. Raul Peralez. To be here with you all tonight, and thank you for giving up Chào quý vị. as well to Cảm ơn quý vị đã tham dự buổi nói chuyện hôm nay. a lifelong resident here in the city of San Jose. My father immigrated from Mexico and grew up. Cha tôi là người di dân đến từ Mễ. And my parents had both my sister and I as teenagers, and we grew up very humbly as a working class family over. Cha mẹ tôi là những người lao động, họ đã nuôi dưỡng tôi và chị của tôi. Tôi có may mắn được tốt nghiệp ở trường San Jose State và tôi có một cái bằng về toán. And transitioning into subbing alternative ed in the county. Tôi bắt đầu sự nghiệp của mình là một cái người giáo viên dạy thế. Sau đó thì tôi trở thành một người phụ tá
về y tế. For 8 years, and I have continued to serve now as a reserve officer for the last 4 years. In 2010, when the recession hit, I received a pink slip from the city notifying me that I would Năm 2010, be terminated from the city. tôi bị That's really what spurred thành phố my sa thải khỏi cái vị interest trí in wanting to be part of cảnh sát dự the phòng. political landscape. In 2014, I took a chance and ran for office. Năm And 2014 now to be serving thì as your tôi downtown đã Detroit City Council member ứng cử để làm 4 years now on my để vào 8th hội đồng thành phố. final year. I have been able to see the impact Tôi đã of behavior đã làm việc lead cho hội đồng the thành city phố trong to be able 8 to năm create qua change, direct policy in the budget that can impact our city for và decades to come. nếu mà được đắc cử For làm me, the issues that we're facing today are personal. I'm now raising trưởng my thành phố. family, my 3.5-year-old son, and a brand new 5-week-old daughter. And I am happy to be here with you tonight and look forward to engaging with you. Thank you. Next, we have Cindy Chavez. Tiếp theo là bà Cindy Chavez. Cindy, you're on mute, so we'll restart. Thank you so much. You would think I would have caught that one earlier, but thank you. I'm just delighted to be with all of you this evening and with my Rất vui colleagues mừng running được for tham dự buổi nói chuyện ngày hôm nay. I appreciate that you could all be doing something else this evening and you're choosing to Và invest. tôi cảm ơn quý vị đã tham dự buổi nói chuyện ngày hôm nay. Just to give you a little bit of background about me, when I was growing up, Tôi my xin tự father giới thiệu was a bản thân mình. carpenter and my mother Ba was tôi a là teacher's nghề thợ mộc aide. và mẹ And tôi they là were một người great giáo role viên models. và họ đã Their là values những really cái helped gương shape tốt my cho tôi. life. Our home was the place in the neighborhood where all the kids could come after school. Nhà tôi là nơi mà các cái bạn trẻ cùng lứa với tôi đã đến vào sau giờ học để mà vui chơi. Khi mà những người trong xóm giềng cần giúp đỡ, cha mẹ tôi đã đều giúp đỡ họ. My parents took in 3 small children when a neighbor was diagnosed with cancer and they had to travel for experimental treatment. Khi mà có người hàng xóm của tôi bị bệnh ung thư thì cha mẹ tôi đã giúp giữ con cái cho họ khi mà họ phải đi vào cái quá trình chữa trị. Cho nên tôi đặt giá trị vào việc giữ cho mọi người trong cộng đồng được khỏe mạnh. Như vậy thì cả cộng đồng sẽ được khỏe mạnh. Trong những năm vừa qua, tôi làm cho đặc biệt trong hội đồng thành phố, tôi được cái hân hạnh là làm việc với rất là nhiều người để mà giúp đỡ cho cộng đồng và phục vụ cho thành phố. Cảm ơn quý vị. Thank you. Now we will begin with the questions. Bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu với những câu hỏi. Mỗi quý vị sẽ có 3 phút để câu. That contribute to the detriment of quality of life issues, such as the proliferation of abandoned vehicles, an inadequate level of services provided by San Jose Animal Services, lack of sewer maintenance. Chúng ta có 700 vị trí đang trống và việc này đã ảnh hưởng tới tới việc phục vụ cho người dân. Chúng ta có những cái xe bị bỏ hoang, dịch vụ bảo vệ súc vật không có đầy đủ và chất lượng. Chúng ta thiếu những người canh giữ cho các cái công viên. Vậy thì quý vị có dự định gì về những việc này? Even just getting the onboarding process right so that a new hire on my team doesn't have to wait 2 weeks to get a laptop has been a challenge. So there's clearly đề nghị là chúng ta cần phải làm tốt hơn cái quá trình mướn người. Tôi đã từng là một CEO của những cái công ty, cho nên tôi có kinh nghiệm về việc mướn những người tài năng để mà tham gia vào cái thành phố. Tôi sẽ tập trung vào việc là trả lương cho họ và tạo ra môi trường làm việc tốt.
ta phải trả lương cao hơn cho những người mới tham gia. Our permitting and building processes so that we can attract the investment to organically grow our tax base. Thì chúng ta phải kêu gọi để mà tạo điều kiện cho nhiều cái doanh nghiệp mới đến với thành phố thì chúng ta có thể nâng cái mức thu nhập về thuế. Để có như vậy chúng ta có thể cải tiến được cái việc trả lương cho nhân viên. We have traditionally backloaded compensation on retirement benefits when really, if we're going to attract talent in a time when people don't tend to spend 30 years in the same job, we're going to have to front load it and better distribute it across someone's time with their employer. The other piece, though, I think is as important and is something we can do immediately because increasing compensation mà chúng ta có thể làm liền ngay lúc này. And focusing on fewer things, all of which are difficult. On modernizing the workplace, Để làm hiện đại hơn cái môi trường làm việc. Tôi biết rằng những người nhân viên trẻ muốn có cái cảm giác là mình đang làm một cái nhiệm vụ cho công ty. Họ muốn hiểu được ý nghĩa của công việc của họ và họ muốn có cái cơ hội để mà sáng tạo khi mà làm việc. Họ muốn có những cái công cụ để mà làm việc mới nhất, ví dụ như là Google Suite. Thank you. Councilmember Peralez. Yeah, thank you, Joan. Sir, if I should just... So the biggest challenge today, cái khó khăn nhất của ngày hôm nay không phải là cái việc thuê người. Today we simply don't have enough staff. Nhưng một cái khó khăn là chúng tôi không đủ người để mà có thể là đi thuê để mà đủ nhân sự, không đủ người trong bộ phận nhân sự để mà làm việc để mà thuê là 700 người, 700 cái vị trí. And that's where we are continuing to get stalled. In fact, there was a discussion on this recently within the council. It is a priority that I have had over the last couple of years to be able to ưu tiên mà tôi tập trung vào trong những năm vừa qua. Và tôi đang cố gắng để mà giải quyết cái tắc nghẽn này, cái tắc nghẽn về bộ phận nhân sự, vì không đủ người trong bộ phận nhân sự để nhằm mục đích là có thể tăng cái số người được thuê nhanh hơn. And we need to continue to beef up our workforce. And in order to do so, we need to generate more revenues and we need to direct that exactly where we need it. Chúng ta cũng cần phải tăng cái thu nhập của chúng ta, tăng thu nhập của thành phố và tăng lương cho nhân viên. Their workload is less, and our employee base is being drawn into those areas. We need to remain competitive in our pay and our benefit packages. But most importantly, and I know this as a former city employee for 8 years, our workforce needs to feel valued and supported. Tôi cũng nhận ra rằng những người nhân viên của chúng ta cần có cảm giác và tham gia một cái nhiệm vụ thành phố. But it wasn't that was the most detrimental to our workforce. In fact, it was the messaging and the rhetoric and the vilifying of public employees that came from our leadership, from our mayor, namely. And that is what drove the highest exodus of city employees that we've ever seen in our history. We laid off around 80 police officers that year. Cho nghỉ hết 80 nhân viên quá khứ và có một số đông khác đã tự nghỉ việc để đi tìm công việc khác ở ngoài. And that we create a workforce that wants to remain with us.
Thank you. Supervisor Chavez. You're muted, Supervisor. I will catch on. People go where they're appreciated. And one of the challenges that we've had Một here. trong những khó khăn mà chúng tôi đang có khi mà cái kinh tế bị khủng hoảng thì And in particular, there was an opportunity to really solve these problems at the bargaining table, and the leadership opted khi not mà to do có that. một cái cơ hội để mà giải quyết cái vấn đề cổ ngỗng mà ông Raul Peralez đã nêu ra thì ông thị trưởng hiện nay đã không nắm lấy cơ hội đó. Tôi nghĩ rằng điều đầu tiên là chúng ta phải đối xử một cách tôn trọng đối với những người làm việc cho thành phố. Second, we should prioritize those 700 jobs so we can focus our energy on. Chúng ta cũng phải ưu tiên cái việc mướn 700 cái chỗ trống này. Nhất là hai cái mảng về maintenance và hope enforcement, tức là đảm bảo mọi người phải làm theo luật. We should be thinking about longevity pay and other strategies that make sure we can keep the best and the brightest working with us. Ta cũng phải nghĩ đến những cái cách sáng tạo khi mà trong việc trả lương cho nhân viên để mà giữ được những người nhân viên tốt. If we think about folks like park rangers, the county has park rangers, the city has park rangers, and I think the water district even has some kind of oversight along properties that they own, and looking to see whether or not we can collaborate and coordinate and do contracts amongst each other as we get momentum to fill vacancies. And then in some instances, determining what agency has the most experience to be able to continue that body of work. And perhaps that allows. Hiện bây giờ trong cái việc do là cái việc thiếu nhân viên như vậy thì chúng ta phải sáng tạo trong việc sử dụng những cái nguồn nhân lực khác nhau cho đến khi mà những cái vị trí đó được mướn đầy đủ. Xin cảm ơn quý vị. Councilmember Davis. I think it's important to Well, note Dave that Davis. The city has 11 bargaining units, and that means fundamentally Thành it's phố có not 10 like a business. We cannot có run it 11 the same way as a công đoàn. for-profit business. The mayor is not a CEO, and we don't have the my way or the highway attitude just is not going to work. It is important to note that things like meaningful changes in pensions do have to be achieved collaboratively. Cái việc mà At the bargaining table. trả lương cho nhân viên và đảm bảo cái việc về hưu của nhân viên phải được thực hiện. Relationships are what get those changes done at City Hall. We need to be doing exit interviews with staff who are leaving to find Khi mà out có where những người nhân viên rời khỏi thành phố thì chúng ta nên hỏi họ do những cái vấn đề gì và chúng ta sẽ giải quyết những cái vấn đề đó. Second, and this is super basic, but we actually need to advertise on more job sites than we currently are outside of the city. Chúng ta phải quảng cáo công việc ở nhiều cái trang mạng hơn thay vì chỉ có cái ở trang mạng của thành phố. We have over 700 vacancies, but what we recently learned is that fewer than 100 positions are open at any one time. And they're not even posted. Chúng ta hiện có 700 công việc cần phải được thuê người, vậy mà mỗi lúc chúng ta chỉ có thể quảng cáo 100 việc thôi. Tại vì hiện giờ thì cái bộ phận nhân sự không có khả năng mà tiếp quản hết 700 cái vị trí cùng lúc. And utilizing outside help temporarily until our vacancies decrease to a Tôi manageable. đề nghị là chúng ta sẽ sử dụng những cái nguồn nhân lực bên ngoài trong lúc tạm thời này cho đến khi chúng ta có thể kiếm được những người
làm việc cho thành phố. We need to continue to work with HR to have more programs for staff. Chúng ta cần phải làm việc với bộ phận nhân sự để mà giải quyết cái việc thiếu While we do người need to be này. competitive with other government agencies, people don't stay in the city solely for money. I know I don't. Tôi That's biết why là my nhân viên không làm việc cho thành phố vì tiền. Tôi cũng vậy. just rings hollow to me, whether we meet targets or not. Firstly, the council's raise last year was $42 a week. More Thành importantly, phố tăng lương cho nhân viên có 42 đồng một tuần là năm I vừa can't rồi. speak for my colleague, but for me, it's about service. Nhưng mà đối với tôi đó là việc phục vụ cho cộng đồng. And wanting Đó to là make về it việc better. yêu thương thành phố và có thể làm mọi việc As tốt council hơn. members, we put in close to 70 hours per Làm week. thành viên and của many, thành phố. many more. Thank you. Hi, I'm Juan Estrada from District 5. You will Tôi là each have Juan 2 Estrada minutes to từ khu vực respond 5. to our Mỗi quý vị impact sẽ có 3 phút để trả lời There câu hỏi are tiếp theo. multiple components. Đã có First, nhiều phần San trong Jose câu has hỏi an này. adopted riparian setback Thành phố San Jose đã policies for the city's creeks and rivers to nhận protect the natural habitat, công nhận reduce một flooding cái risks, luật mới là việc creekside tạo trees. ra một khoảng đường Secondly, however, the city approved trống a giữa parcel complex that is các sông inconsistent with suối the ordinance và policies. đất liền And the để city mà of bảo San vệ Jose cho also cái approved a project that is inconsistent. đời sống What của are khán your giả. views on the riparian corridor policy? Vậy thì How will it direct the city to balance the cái need nhìn for của quý resource vị về development việc bảo vệ and đời those sống the hoang city dã will là như thế enforce and nào? modify the setback policy? Ờ, The second component will be the Phần thứ council hai aims to achieve là net thành zero phố greenhouse gas emissions thành by phố 2030. đang cố gắng trong Natural việc gas in giảm buildings is the cái second largest source of hơi greenhouse khí gas nhà kính emissions in San Jose. đến về con số We zero support trong the proposed 2030. electrification of existing Và buildings, hiện bây giờ đó thì including khí changing ga natural gas tự appliances. nhiên là cái nguồn lớn thứ My hai second purpose is, trong việc thải and khí nhà third, kính của thành phố San yes Jose. or no, do you support Vậy sunsetting thì quý the vị exemption that allows ủng hộ gas-powered hay chống lại cái việc self-heating là điện units? hóa các cái building, Lastly, yes or no, should San Jose, like riêng other hiện California tại cities, để mà ban giảm khí gas-powered nhà leaf kính. blowers? And first up will be Ờ, Raul Peralez. Quý vị ủng hộ hay là chống đối cái việc I am giảm việc supportive sử of dụng our các cái riparian pin điện, corridor các cái pin policy. điện tử, các cái Actually, pin I helped chạy bằng to ga pass trong that các a building. number of years ago here at the council. I do believe it is a good rule of thumb to govern by, but even still, there are Morales trả lời. circumstances where I feel we should weigh out the options, especially I think in the downtown core where Nghĩ we là ở vùng downtown chúng ta phải có một cái sự uyển chuyển. Chúng tôi sẽ cố gắng bảo vệ những cái vùng ở ngoài thành phố. I do believe it should be followed, but I do believe there are also cases in particular where we may have to override when necessary. Tôi nghĩ là chúng ta không cần phải thay đổi cái chính sách về việc tạo khoảng trống giữa sông suối và thành phố. Nhưng tuy nhiên trong vùng downtown thì chúng ta có phải đôi khi chúng ta phải chuyển chuyển. Tôi ủng hộ việc chuyển đổi các cái vật dụng chạy bằng ga thành ra những vật dụng chạy bằng điện. Chúng tôi đang cố gắng để mà cái việc chuyển đổi này. When they are already at end of life and they're going to be purchasing new ones, when they're doing additions or new builds. And I do support that because it is going to be crucial for us to Điều đó rất là quan trọng trong việc giảm đi khí nhà kính và trong việc đạt được con số không về khí nhà kính vào năm 2030. In fact, I was one of the few original votes that disagreed with that exemption being put in place in the first place. Về việc giảm đi cái việc sử dụng các cái pin năng lượng chạy bằng ga. Thì tôi ủng hộ việc đó. Tiếp theo là cô Cindy Chavez. Chính sách về việc có một khoảng đất trống giữa
sông suối và đất liền là rất là quan trọng. Chúng ta cần phải bảo vệ cái đời sống tự nhiên hoang dã và chống lại cái việc lũ lụt. Những cái việc gần đây chúng ta làm thì không rõ ràng là chúng ta đang thực hiện cái chính sách đó hay là chúng ta đang thay đổi chính sách đó. Hiện when you have real and meaningful mitigations, again, that are transparent and that all parties agree can be met. So I think, so in any case, I'm supportive. I wouldn't say that it should be redone. I do think though that tôi nghĩ rằng cái việc thực hiện cái chính sách này phải rõ ràng hơn. Về việc là điện hóa các cái building ở trong thành phố, tôi nghĩ rất là quan trọng trong việc là giáo dục cho những người ở trong các building đó hiểu rằng is sort of terrifying for them. So I think we need to create a coalition of the willing. And the other is, I think there are a lot of folks who were raised thinking that it was better to cook on gas versus electric. I don't cook well on either. So it doesn't really matter. But I do think even, good demonstrations about how to use electric appliances and, electric cooking is really going to be more the way we're going to get people excited about this change. And I think phải giúp cho những cái người mà sẽ sử dụng các cái dụng cụ nấu ăn bằng điện, những cái máy chạy bằng điện, cảm thấy là cái việc thay đổi này sẽ tạo ra những kết quả tốt. I think the question was around the let me just look at my notes because you sent them to us. Thank you. About California banning the gas-powered leaf blowers. Về việc là thành phố sẽ cấm cái việc dùng máy thổi lá bằng ga, tôi đồng ý với chuyện này. Meet the needs of their families. And so again, I think for small businesses in particular, there should be incentives to allow for an easy transition to a new technology. Thank you. Thank you. Next is Deb Davis. Thank you for the questions. We do need to balance nature and development in our downtown. Davis. Tôi nghĩ rằng thành phố phải thực hiện cái chính sách tạo cái đường cấm, nhưng đồng thời and given those setbacks. And so at that point, it's important for us to work chúng with. ta phải đảm bảo rằng những cái building mới đó sẽ theo đúng cái chính sách này. That would help produce a better product and limit the city's liability for not allowing the development. So I think the mitigations are an important piece of that. Tôi nghĩ là phải có một cái sự cân bằng trong việc là tôn trọng cái chính sách cái giải đất trống đó và việc xây dựng những cái building mới. ủng hộ việc điện hóa các cái building mới thay vì dùng các cái dụng cụ chạy ga bằng xăng dầu ga. Talk about mandates, not about phasing out, but actually about mandates for electric conversion by 2030 for existing buildings, including our homes. Có một cái chính sách của thành phố đó đã khẳng định rằng năm 2030 thành phố sẽ chuyển từ những cái vật dụng chạy xăng dầu ga sang các cái dụng cụ vật dụng chạy bằng điện. The mobile home park community, both the owners and the residents, very concerned about a requirement for conversions, actually putting those mobile home parks out of business and closing mobile home parks. I don't want that to happen. But also, at this time, our electric grid is unfortunately cái mạng lưới điện của chúng ta thì không có tin tưởng được
Cho nên cái việc mà điện hóa các cái building là một cái điều mà tôi rất là lo lắng. Cho nên tôi không ủng hộ cái giảm đi việc sử dụng những cái pin trữ điện chạy bằng ga. That places like our data centers locally need to keep operating and to stay in business. And we need those businesses in San Jose. And in terms of banning gas-powered leaf blowers like others, Về I việc think cấm sử dụng máy thổi lá bằng xăng, tôi nghĩ là chúng ta nên làm điều đó. Tuy nhiên phải có một chương trình để hỗ trợ những cái gia đình đang sử dụng máy thổi lá bằng điện để mà kiếm sống đó, để phải giúp đỡ cho họ có một cái sự thay đổi. Ông Max Mahan trả lời câu hỏi. Tôi ủng hộ cái chính sách có khoảng đất trống giữa sông suối và thành phố. We will need the ability as a council, as we have recently done unanimously, to use our judgment to decide. Thành phố cần phải quyết định điều gì sẽ tạo ra cái chất lượng cuộc sống tốt hơn cho cả cộng đồng. Bigger and more important progress against our climate goals, we need the ability to have some flexibility. Our policies, good policies, provide. Chúng ta cần phải có sự uyển chuyển. But they aren't an inflexible straitjacket that should always be blindly followed. That's why we're elected, is to be able to have. Chứ không thể nào chỉ là thuần túy theo chính sách. Về việc trong năm 2030, most vocal members of the council in raising the question of how are we going to get there? And I know there is a way to get there. Những cái người trong hội đồng thành phố đã hỏi rằng làm sao để đạt được cái con số 0 về khí nhà kính. Tôi nghĩ đây là một cái mục tiêu rất tốt. Nhưng tôi muốn là chúng ta phải thành thật với bản thân mình. Responsible and really think about the impact on the most economically vulnerable members. Chúng ta cũng phải nghĩ về cái sự ảnh hưởng đối với những cái cộng đồng mà sẽ bị ảnh hưởng về kinh tế do những sự thay đổi này. This is literally a 2 or 3 decade process for humanity, and we want to lead the way, but we should do so in a research-based, data-driven way. And so I do not support the forced conversion of gas appliances in people's homes. I think they should be phased out when they're at the end of their natural lifespan. As for sunsetting the exemption on gas-powered fuel cells, I think that makes sense. Giảm việc sử dụng các pin năng lượng chạy bằng ga, tôi nghĩ điều đó cần thiết. Nhưng mà thành phố phải tạo điều kiện cho những cái người nào muốn thay đổi đó để họ có thể từ điện hóa. We're not there today with the technologies and infrastructure necessary to fully make this switch. Hiện giờ thì chúng ta chưa có đủ cái kỹ thuật để mà hoàn toàn thay đổi. And then finally, on gas-powered leaf blowers, we created a community working group. Thank you. Hi, I'm Bobbi Atak. Tôi là Bobbi Atak đến từ Chín. Mỗi quý vị sẽ có 3 phút để mà trả lời về việc vô gia cư. Quý vị sẽ giải quyết cái việc vô gia cư như thế nào và những cái việc xả rác bừa bãi đã ảnh hưởng tới các cái khu vực trong thành phố, cũng như là các cái vùng chứa nước của thành phố. Quý vị nghĩ như thế nào về việc ông Governor Newsom đề nghị rằng những người đó nhận được sự chữa trị và nhắc nhở, và xin đi Chavez đang trả lời. Một trong những cái khó khăn hiện giờ chúng tôi có đó là chúng ta có những người sống vô gia cư
tại vì chúng ta không có đủ nhà ở cho họ. Cho nên hiện giờ cái ưu tiên của chúng tôi là chúng ta phải tạo thêm nhà ở cho những cái người mà không có nhà ở. Việc bảo vệ các cái tài nguyên nước, chúng ta phải ưu tiên việc ưu tiên cho việc an toàn cho những cái người đang còn sống vô gia cư, và chúng ta cũng phải dọn dẹp những cái khu tụ tập của những người vô gia cư. Chúng ta đang trong cái quá trình xây dựng cái đập Anderson. Khi mà cái đập đó được xây xong, chúng ta sẽ thấy ít nước ở trong cái suối Coyote. Và cái điều khó khăn tiếp theo sẽ là cái việc quyết định cái lượng nước đi vào con suối Coyote. Tôi đang làm việc với lại cái công ty nước. Nhưng mà hiện bây giờ cái việc khó khăn là có rất là nhiều cái ngôi nhà ở xung quanh những cái vùng mà nước đi ngang. Cho nên hiện giờ chúng tôi phải thuyết phục những cái chủ sở hữu của các cái ngôi nhà ở xung quanh cái vùng nước đó để mà cùng tham gia với chúng tôi trong việc quản lý cái nguồn nước của cái sông, của suối Coyote. There's an opportunity there, and I think the opportunity is if the state government will do a little more to make it easier for us to compel people to get services. And this is really focused on folks who are schizophrenic or have other psychotic disorders. You know, Hiện bây giờ thì một điều nữa tôi muốn quan tâm đến là những người mà đang người vô gia cư mà đang nghiện ngập. What I like about it is I think it's going to give us an opportunity to get better at caring for the highest need people in our community. Và chúng ta cần một cái kế hoạch để mà giải quyết nhà ở cho những người đang thật sự cần thiết nhà ở trong cộng đồng. Tiếp theo là cô Davis. Chúng ta cần phải tập trung vào việc giữ an toàn, sạch sẽ và phục vụ cộng đồng. Mọi người đều cần phải có chỗ ở. Sanitation, like trash, bathrooms, and laundry services. Những cái rác, những cái chất thải phải được giải quyết cho những người vô gia cư. Cái việc họ cắm trại ở dọc theo các nguồn nước thì không có an toàn và cũng không có vệ sinh, và không nên không thể xảy ra trong một thời gian dài nữa. Thành phố cần phải phục vụ những người này để giúp cho họ trở lại với xã hội và giúp cho họ giải quyết cái nguồn gốc chính của việc vô gia cư của họ. But social services like that are in the county's purview, and we need to work together. Chúng ta phải làm việc cùng với nhau giữa thành phố và quận hạt để có một cái sự kết hợp mạnh mẽ để mà giải quyết cái việc vô gia cư và đảm bảo được cái sự an toàn và sạch sẽ cho những người vô gia cư. Regarding care court, I am not one who always agrees with our governor. In this case, though, I do support the care court idea. I think it needs to be for judges to be able to order not just mental health treatment, but also addiction services and treatment. Chúng ta phải tạo điều kiện cho những người vô gia cư được chữa trị về những chứng tâm lý cũng như những chứng nghiện ngập. And they don't always seek out treatment.
Những người mà nghiện ngập hoặc là bị bệnh tâm lý đôi khi họ không có tự đi tìm cái giải pháp cho họ. Nhưng mà một khi mà họ được chữa trị rồi đó thì họ sẽ muốn được chữa trị So I thêm want nữa. to talk a little bit about quick build apartments because some people have talked about them as if they are panacea and going to solve our problem. We've built 3 sites of Chúng quick tôi build apartments during the đã pandemic. tạo nên 3 nơi, 45 beds. We có have somewhere in the neighborhood 345 of cái about giường 10,000 people in our county who are homeless. để mà giúp cho những người homeless. Likely in San Jose. We'll be getting Khoảng into 10, soon. chúng trong quận Hà có khoảng 10.000 người vô gia cư mà hết 2/3 đã ở thành phố San Jose rồi. Our homelessness problem. We have to build permanent supportive housing to get everyone permanently housed. Thank you. Councilmember Mahan. Ông Max Mahan. I think that street homelessness in our community is the greatest example of government's Tôi nghĩ failure. là việc vô gia cư hiện tại ở thành phố là một cái sự thất bại của ông mayor hiện tại, ông thị trưởng hiện tại. Giờ chúng ta đang bỏ ra cả tỷ đô la build brand new apartments for để mà xây dựng. person who we want to get off the streets. We have to be radically more innovative and cost effective. Chúng ta phải đảm bảo là cái việc bỏ tiền ra nó hợp lý. Scale up the solution in one place and concentrate it. We need an equitable distribution of transitional housing sites, inpatient treatment facilities across the county, not just in San Jose. Cần phải có thêm những cái nơi ở cho người vô gia cư, những cái nơi chữa trị cho họ, không phải chỉ ở thành phố San Jose mà phải cả quận hạt nữa. Và quận hạt phải là cái lực chính trong cái việc này. And then we have to expect and hold our homeless population accountable for accepting shelter when it's provided. Our current approach is Và failing. chúng ta phải bắt những cái người vô gia cư phải sử dụng những cái nơi ở mà chúng ta dựng lên cho họ. Những cái cách hiện bây giờ thì lại không có thành công trong việc đó. I'm not talking about criminalizing homelessness, but we have to be radically more pragmatic and cost effective. We have to build modular transitional sites across the county on government-owned land at a fraction of the current cost. We have to have those inpatient services that the governor is calling for, and we have to help people get the care that they need. And right now, Ta phải giúp cho những người cần được giúp nhận được cái sự trợ giúp cần thiết. And they will tell you they're picking up the same people on the streets every day, and there's nowhere for them to go because our services are voluntary. I have had direct experience with friends and family members suffering from addiction and mental illness. They're not going to suddenly, especially when bị nghiện ngập hoặc là bị vấn đề về tâm lý, và họ không có tự đi tìm cái sự chữa trị. The harm that individuals cause when they are severely addicted or mentally ill. Cho nên chúng ta có trách nhiệm là phải bảo vệ cộng đồng không bị hại bởi những cái người mà nghiện ngập hoặc là những người mà bị vấn đề về tâm lý. Ông Raul Peralez. Tiên, tôi muốn nói là cái sự khó khăn nhất hiện giờ là ta không thể nào bắt buộc người vô gia cư vô ở những cái khu vực nhà ở, bởi vì cái đó nó không có đúng với luật pháp. Cái giải pháp cũng rất là khó khăn. Tôi cũng không đồng ý với ông thị trưởng về việc giải quyết sự vô gia cư hiện bây giờ. Trong 7 năm qua, tôi đã đề nghị những cái giải pháp khác nhau.
all we're doing is shuffling people around. And a lot of times we just clean up a location and within 24 hours, people come right back. That is, as a failed solution, it's not a solution at all. We need to be able to give people an alternative location to go. And we know today, we Chúng simply ta can't phải build có một solutions of nơi permanent housing, emergency interim để housing, mà những người vô gia cư đến ở hotel khi mà chúng ta không cho họ conversions. ở We just can't build nơi those nào things. đó. So we need that first entry level solution of Chúng ta sanctioned encampments to be able to redirect people to, if we truly believe we are going to clean up the challenges that we have with the illegal encampments that are spread throughout our entire city today. Secondly, we need to multiply our efforts on building solutions. Those solutions are the permanent supportive housing number one. Chúng We ta need cần to phải build xây those thêm options. We need to have nhà a ở. ladder that gets us to that permanent supportive housing. Ladders like the emergency interim housing solutions, hotel motel conversions. And I have led over the last 7 years by example to build the most solutions 7 năm qua to show that we can do that, to show that we can trong create these khu vực của tôi, Unfortunately, we haven't had tôi that equitable distribution đã throughout xây the lên city. nhiều And as nơi mayor, ở I cho assure những you người that same vô gia cư, partnership and that nhưng equitable mà distribution of these solutions tôi being chưa built thấy điều đó xảy ra trong toàn throughout thành our phố. entire city. Lastly, we need to be able to work better together. I've been fighting Chúng to ta phải create a homeless task đoàn force kết hơn here in trong the việc city giải of San quyết Jose cái sự to vô gia cư. bring all the stakeholders together, specifically to address the major underlying issues like mental illness, because it's not the city of San Jose that's going to be able to lead on this solution on their own. We need to work better together, specifically with our county partners. And on this issue of mental health and mental illness, I do support Gavin Newsom's proposal. I do believe that we need to have a more robust effort when it comes to addressing this underlying issue that is permeated not just within our homeless community, but our house community. Thank you. Thank you, candidates. Good evening. I'm Janet Holt, and I'm from the District 8 Roundtable and also the Evergreen Leadership Group. You will each have 3 minutes to respond to the following land use questions. The Santa Clara County Board of Supervisors voted in 2021 to pursue early closure of Reed Hillview Airport instead of 2031. What is your position on the anticipated closure and your vision on the future of the property? What impact would closure have in both near term and long term, both locally and regionally? And what actions would you take related to that? Will be Council Members Davis, Mahan, Peralez, and Supervisor Chavez. Councilperson Davis. Đến từ khu vực 8, tôi là Janet Holt. Và câu hỏi của tôi là về việc đóng cửa cái thành phố, cái sân bay Reed Hillview. Và Davis trả lời, tôi không đồng ý với việc đóng cửa cái sân bay Reed Hillview. We will also, in the near term, lose the location for our Civil Air Patrol. Bởi vì tôi nghĩ rằng đóng cửa cái sân bay này, chúng ta sẽ mất đi một cái nơi đậu máy bay cho những cái máy bay tư nhân. And the San Jose State University Aviation Program is also housed at Reed Hillview Airport. So all of those things are now in question. But for the Eastridge Little League, I believe they are not able to actually play at those ball fields this year already, even though the airport is still open. Of course, there is a concern about lead levels around that area. Tôi biết rằng có một cái sự lo lắng về mức độ trì trong không khí ở cái vùng xung quanh sân bay. Nhưng mà theo những gì tôi đọc được thì không có một cái sự kết nối chắc chắn nào về việc là cái mức trì này gây ảnh hưởng tới sức khỏe đối với người dân ở xung quanh vùng. The study did not test the homes or the water, so that's why thành phố đã không kiểm tra cái lượng nước và không khí trong vùng. I'm very concerned about that. Also, if we close the airport and try to remedy this Và nếu chúng ta đóng cửa cái sân bay ở này thì chúng ta sẽ có một cái vấn đề khác.
nếu mà chúng ta đóng cửa rồi đó thì lỡ mà cái vấn đề vẫn còn xảy ra thì cái vấn đề không phải do cái sân bay gây ra mà chúng ta đã đóng cửa sân bay mất rồi. By the way, the airport has already switched to unleaded fuel to try to address the issue. Và sân bay đã bắt các máy bay phải dùng một xăng không có chì để mà giải quyết cái vấn đề. It will put stress on our Mineta, San Jose airport because they will have to be the backup for. Và rồi sân bay Mayoral của San Jose sẽ phải nhận thêm nhiều máy bay hơn. There is a plan if that airport is closed for getting emergency supplies into San Jose, especially in the event of a very large and disruptive earthquake. Right now, we have a Khi redundant mà system. có những cái khẩn cấp xảy ra thì sân bay Mayoral sẽ phải giải quyết cho nhiều máy bay hơn. Và hiện giờ chúng ta không có đủ nhân lực để làm chuyện đó, cũng như không có đủ nhiên liệu để phục vụ hết tất cả. Thank you. Thank you, Council Member Davis. Councilperson Mahan. Ông Max Mahan trả lời. Tôi cũng rất là lo lắng về việc đóng cửa sân bay. Tuy nhiên, trong một thời gian dài tới, nếu mà cộng đồng không ủng hộ việc mở cửa sân bay, thì đương nhiên chúng ta sẽ phải coi đến việc đóng cửa sân bay. Nhưng hiện bây giờ thì sân bay Hillview này là một cái tài nguyên lớn của thành phố, tại vì nó tạo điều kiện cho những cái việc hỏi cũng như những sự thể thao, những cái việc thể thao. Mapping out a responsible transition over Chúng ta phải tạo ra một kế hoạch hợp lý trong một khoảng thời gian. Yeah. Policy decision making process that involves all of those stakeholders, and we need to have the plans in place to not overly impact San Jose International. Và đảm bảo rằng chúng ta không ảnh hưởng tới cái chất lượng sống của thành phố. Community-driven process that involves all stakeholders, and I've been disappointed about the way that this process has moved forward over the last couple of years. Thank you. Thank you, Council Member Mahan. Council Member Peralez. Yeah, thank you, Janet. Raul Peralez. And I imagine Supervisor Chavez will be able to speak more in detail about the history here, but I know enough to say that this certainly isn't something that has happened hastily. In fact, it's been over 30 years where there has been. Không phải là một việc mới xảy ra đây, mà cái vấn đề này được thành phố và vùng hạt nghiên cứu trong vòng 30 năm qua. Tôi đồng ý là cái việc này sẽ cần một cái giải pháp sáng tạo hơn và trong một thời gian dài. Tôi cũng lo lắng về cái việc nghiên cứu là trẻ em trong cái khu vực đó đã bị ảnh hưởng bởi cái độ trì trong không khí. Tôi cũng rất là vui khi mà thấy được những cái thay đổi của sân bay để mà đảm bảo cái an toàn sức khỏe trong khu vực. Number one, the input of the Federal Aviation Administration. And this type of transition, if it actually is to happen, would take years in the making. And during that time, we can absolutely continue to engage. Quyết định để mà đóng cửa hay là giữ cái sân bay này sẽ mất rất là nhiều thời gian, có thể đến vài năm để mà quyết định. Tại vì chúng ta phải ước lượng hết những cái ảnh hưởng của nó đối với cộng đồng. Hiện giờ đó thì sân bay này được sử dụng như là một cái nơi để mà giúp đỡ cho những cái sự nghiêm trọng, những sự cấp cứu nếu mà trong trường hợp mà sân bay San Jose không nhận được. Và hiện giờ đó cái việc sử dụng cái mảnh đất đó để làm việc gì thì còn quá sớm để mà tôi có thể quyết định được. To be able to hear from them if it's not an airport that they would like to see here, then what would they like to see? And I would
develop. Muốn lắng nghe tiếng nói của người dân, sử dụng miếng đất đó. Thank you very much, Councilmember Peralez and Supervisor Chavez. Thank you. Về tới bà Cindy Chavez. Câu hỏi này rất là phức tạp. Đây không phải là một cái sự quyết định đột ngột. Congresswoman Lofgren, when she was on the Board of Supervisors in the 90s, worked Trong những to năm close 90, because it was an incompatible land thành use phố for people who lived đã there. muốn đóng cửa cái sân bay này. Supervisor Alvarado did the same in the 90s because it was an incompatible land use. Within a mile and a half of Reed Hillview Airport, we have 52,000 people. Chúng ta có 52.000 người sống xung quanh thành cái sân bay. One of the mid-sized cities in the county overall. And we did a lead study in part. Và chúng tôi đã nghiên cứu để mà coi cái việc gì chúng ta sẽ quyết định việc gì đối với cái vùng đất này, cái mảnh đất đó. General aviation airport in the country. So the study actually came from the community, both the neighborhoods and the pilots, wanting to know the answer to that question. The person we hired to do this study is Chúng tôi đã nationally renowned thuê một cái nhà nghiên cứu nổi tiếng của quốc gia để mà nghiên cứu cái độ trì trong không khí ở xung quanh cái sân bay. In the blood of children, and what we saw, in fact, was Chúng tôi thấy rằng cái lượng chì trong máu của trẻ em ở xung quanh vùng rất là khá cao, và tôi nghĩ là đó là cái nguyên do, cái sân bay là cái nguyên do của việc này. As part of the action the board took, the action that we've taken is to accept no more airport improvement grants, allowing us to close the airport in Cho nên từ đó chúng tôi đã không cho phép cái sân bay này xây thêm gì nữa, và không cho sân bay bán xăng có pha chỉ ở trong đó. That is focused on removing lead from avgas because they recognize it is a health issue. Now, in terms of what long-term happens on the property, the county will not sell that property. The goal is to work Thành closely. phố không dự định là sẽ bán đất ở đi. But we also want to make sure that that this gives an opportunity for future development around the site, and it will be done all with community input. Thank you. By the way, that Chúng tôi includes sẽ hỏi ý kiến của cộng đồng về việc phát triển cái mảnh đất đó nếu chúng tôi đóng cửa sân bay. Hi, I'm Jim Carter. Good evening. Tôi là Jim Carter đến từ khu vực 6. Đây là câu hỏi về an toàn cho công cộng. Do sự gia tăng về tỷ lệ tội phạm, tôi muốn hỏi quý vị sẽ giải quyết những cái vấn đề sau như thế nào? Sự gia tăng trong tử vong do tai nạn giao thông, những cái việc chạy xe quá nhanh, và chạy đua trên đường phố. Thank you, Jim. Traffic safety is a concern in District 10, as I Tử know vong, across the city. tử vong do tai nạn giao thông là một cái điều đáng quan ngại, đáng quan tâm ở khu vực 10. We work together to get some funding in the budget for more. Chúng tôi đang muốn rót ngân sách vào việc này. At the appropriate times of day. We even worked with DOT to lower the threshold. Tôi đang làm việc với lại Bộ Giao thông để mà tạo ra những cái vật cản chạy nhanh ở trong khu vực, nhất là những khu vực đông dân cư. So we've been working collaboratively with community leaders to Tôi đang làm việc với các cộng đồng
để mà giải quyết cái vấn đề này. We are going to have to increase staffing. Public safety is our number one priority and responsibility as a city. To address it properly, we have to build our budget around police staffing. Growing the staffing of our department will allow us to deploy more officers to our traffic enforcement unit, which was absolutely decimated after the Great Recession and the Measure B battles. Lực lượng quản lý của giao thông của chúng ta đã bị giảm rất nhiều do sau cái đợt đại dịch. Chúng ta phải sử dụng khoa học kỹ thuật trong cái việc mà quản lý giao thông để đảm bảo an toàn cho người đi bộ. Thì chúng ta cũng phải dựa trên to analyze data at dangerous intersections, for example, understand where we're having these near misses and come up with the investments and mitigations, whether it's better signage, more enforcement. Even this was not my idea, but the mayor had a clever idea the other day of using technology to know who we should send a letter to let them know that we're paying attention and we're disappointed in them. Phải sử dụng khoa kỹ thuật trong việc là gửi thư tới những người chạy nhanh để mà cảnh cáo họ. Using cameras to do traffic enforcement. So I think it's ultimately going to come down to proper staffing for traffic enforcement. Cho nên chúng ta phải giải quyết cái việc thiếu người trong việc giám sát giao thông và ủng hộ việc thành phố sử dụng khoa kỹ thuật để mà giám sát giao thông. To increase accountability for repeat offenders and those who are violating. Và những người mà phạm luật giao thông nhiều lần phải được xử lý nghiêm khắc. Councilmember Peralez. Ông Peralez. I actually volunteered to serve as chair of our Vision Zero task force that we, because of the rise that we've seen over the last number of years in traffic-related fatalities, and we've been taking bảo vệ cái an toàn giao thông của thành phố. Traffic-related deaths and injuries very, very seriously. And I believe reducing these incidents is going to take a three-pronged approach. Number one, phải có ba cái giải pháp cho việc này. Một là Number two, it's going to take ủng hộ việc tăng cường cái cơ sở vật chất cho việc cho giao thông. Thứ hai, chúng ta phải tăng số camera và bắt vận tốc. Thứ ba là chúng ta phải cần thêm những người giám sát giao thông, những người cảnh sát giám giao thông. The areas where I'll be asking in next week, actually chairing our Vision Zero task force meeting, be drilling down to ensure we are doing the right quick build projects in the right areas, the ones that we are seeing. Chúng ta phải nghiên cứu những khu vực nào cần cái sự giám sát kỹ càng hơn. Downtown where we piloted them, and we need to utilize those solutions more frequently throughout the entire city. Tôi đang thử nghiệm một số cái nghiệm mới ở vùng downtown và chúng tôi đang thấy những cái kết quả rất tốt. I'm proud that that has moved forward, but it is still remaining a challenge, and I think there is still room to improve there. Secondly, we have a recent challenge with getting an opportunity to implement speed cameras in the city of San Jose. Chúng tôi đang gặp khó khăn trong việc gắn các cái máy camera để bắt giao thông ở thành phố San Jose. Tại vì công đoàn của cảnh sát đã không chấp nhận cái giải pháp này. That pilot, hence, as Councilmember Mahan was saying, the mayor was talking about sending out warning letters. Well, warning letters aren't going to change people's. Thị trưởng thì đang muốn là gửi những cái lời cảnh cáo đối với những người phạm luật giao thông. Nhưng mà theo tôi thì cái đó cũng không đủ. Lastly, it's about enforcement. And the only way we're going to get there, and this actually speaks to the challenges that we have in general with addressing public. Để đảm bảo việc tuân thủ luật giao thông thì chúng tôi giờ đang thiếu cảnh sát. Tôi đã từng là một cảnh sát viên. Responding to these calls for service like property crimes, quality of life crimes, the issues that we're seeing today that really go largely unchecked. We need to continue to biết rằng cái việc
giao thông nó không có được quan tâm lắm ở sở cảnh sát, do hiện giờ sở cảnh sát đang thiếu người và chúng ta cần phải tăng cái số cảnh sát để mà giám sát giao thông. Ông bà Cindy Chavez. Tôi nghĩ là chúng ta cần có thêm cảnh sát. Và tôi muốn nói về việc sử dụng khoa học kỹ thuật khi mà giám sát giao thông. Thì tôi cũng thấy rằng khoa học kỹ thuật sẽ không thể hoàn toàn thay thế được con người. Being able to test and quickly innovate around what kinds of traffic calming helps is really Chúng ta cần phải có những sự sáng tạo về việc làm chậm lại cái dòng lưu thông. Ingress and egress, so they're not so easy to access. So there is a role for the private sector and property owners to play as well. Just to speak a little bit about the importance of technology, one of the things that we've done here in the county is that we have reduced our backlog of rape kits, and also we're testing rape kits, I think, faster than any other county in the country. And in part, we're doing that with small investments we made in the crime lab and adding staff that are not badged to be able to make it easier for us to move, for example, rape kits from point A to point B, and making sure that we have the staff available to do that kind of work. You asked also, Jim, just about other kind of priorities. And I think that one of the things I'm really interested in seeing us do is expanding the number of people who respond to mental health crisis calls instead tăng thêm những cái người có thể giúp đỡ cho những người đang bị bệnh tâm lý. Thì quan trọng không kém cái việc tăng thêm số cảnh sát ở trong thành phố. Hiện giờ thành phố đang thử một cái chương trình là không phải do cảnh sát trả lời mà do cộng đồng trả lời. And the last thing I'd like to see us do is do a much better job of collaborating the community prosecutor program we have, which I know tôi biết là hiện giờ chúng ta đang có một cái chương trình của sở biển lý more quickly, because if they're not addressed, it's where you start to get crime, and having the community prosecutors để mà giải quyết những cái tội phạm nhanh hơn, để mà xử lý những tội phạm nhanh hơn. Và Davis. We have added about 300 new officers since I have been in office. Từ khi mà tôi vào Hội đồng thành phố khoảng 5 năm nay thì chúng ta đã có thêm khoảng 300 nhân viên cảnh sát, nhưng mà chúng ta vẫn cần thêm 200 nhân viên cảnh sát. To add more traffic enforcement officers now. That is absolutely what we need. I don't think enforcement comes last. I think enforcement comes first. That also deals with the excessive speeding issue and they're related because 30%. Tôi ủng hộ việc tăng ngân sách cho việc thuê thêm cảnh sát để mà giám sát luật giao thông. Like narrowing streets and traffic calming, bollards and bulb outs, and have worked to implement all of those strategies in my district over the last 5 years. I also support the speed camera law change because we absolutely need to have. Tôi ủng hộ việc lắp đặt thêm các cái máy quay phim để mà bắt giao thông. I have worked together with Councilmember Esparza on this issue over the Tôi last. đã làm việc với những cái người trong hội đồng thành phố khác. And then to go after the promoters and also to test the physical barriers that Để some of my mà talked about at the highly impacted sites. These efforts have reduced sideshows, but again, enforcement is a big piece of bắt những cái người mà chạy xe ẩu, những cái người tổ chức cái cuộc đua xe ẩu ngoài đường. In addition to impounding the participating cars. So it takes a lot of officers to do that. There are so many more public safety issues regarding police rất là nhiều những cái vấn đề
an toàn cộng đồng khác mà chúng ta cần có sự thêm cảnh sát để giải quyết. And we need to partner our officers with mental health for 24/7 coverage. We Chúng ta cũng cần thêm những người giúp đỡ cho những người bị chứng tâm lý. Và chúng ta cần những người phục vụ cộng đồng. Để mà giúp đỡ cho những người mà bị trộm cắp, bị We don't need to waste time on measures that won't work to reduce crime, such as the 2 new gun owner mandates that chúng ta không cần phải tốn tiền với những cái chuyện mà không có giúp đỡ cho việc an toàn công cộng. Ví dụ như là 2 cái dự luật mới về việc quản lý súng. Because we also have thin staffing of our fire department. We just reopened Fire Station 20 at the airport. Chúng ta hiện nay cũng thiếu những cái người lính cứu hỏa. Chúng ta cần thêm những người lính cứu hỏa và những cái sở cứu hỏa mới trong thành phố để mà đảm bảo cái việc an toàn về lửa. Greg Peck đến từ khu vực 10. Mỗi quý vị sẽ có 2 phút để trả lời về chất lượng cuộc sống. Cho hỏi quý vị sẽ giải quyết cái việc đốt pháo bất hợp pháp và những cái việc mà bỏ xe ở nơi công cộng ở khắp thành phố. Và khi mà người dân gọi lên để mà than phiền thì họ không nhận được cái câu trả lời. Councilmember Davis, then Councilmember Mahan, excuse me. Thank you very much. And I know Peralez, over 30 minutes of questions left. I'm on notice to try to help get my son down to bed just after 8. So hopefully we'll get there soon. So I will say code enforcement is not going to be the answer to either of these challenges, unfortunately. When it comes to firearms, we really have one entity that's going to go out and enforce while that crime is actually occurring. Cảnh sát đi bắt những cái người đó thì sẽ không hoàn toàn giải quyết được cái việc này. Mà chúng ta phải hiểu cái nguyên do tại sao họ đốt pháo bất hợp pháp. That has since gone away over the last 12 years. If we can rebuild our police department, we can get back to proactively enforcing that. Chúng ta có thể có thêm cảnh sát thì chúng ta có thể giải quyết được cái vấn đề này. And although we have instituted an online reporting tool, we are citing more people today every year. It is not enough. If we really want to make a dent in the illegal fireworks usage, we need to be able to beef up our police resources so that they can respond to those calls for service once again. Specifically with vehicle abatement, it has really been hit xe bị bỏ hoang. Cái con số này đang tăng lên trong vòng 2 năm vừa qua. The Department of Transportation, or the other entity is through our police department with police officers or CSOs. And so once again, we've add resources to those departments. Cho nên điều này chứng tỏ một việc nữa là chúng ta phải cần có thêm cảnh sát. Our Department of Transportation vehicle abatement team is still rebuilding from the pandemic, and that has been the Sở Giao thông hiện bây giờ cũng đang xây lại cái đội quản lý về việc những cái xe bị bỏ rơi, bị bỏ hoang. Để mà giải quyết cái vấn đề này. Thank you for the question, Greg. You know, doing a little homework on this, I did not realize that there were 60,000 calls a year. Mỗi năm chúng ta nhận được 60.000 cuộc gọi về xe bỏ hoang. Đây là một số rất lớn. Và tôi đang suy nghĩ cái cách nào để mà giải quyết cái vấn nạn xe bỏ hoang như bây giờ thì tôi cũng mong là cộng đồng sẽ cho tôi thêm ý kiến về việc giải quyết cái vấn đề này.
obviously we need more public safety officers. Chúng ta and cần we thêm cảnh also sát để need mà to, lo về to việc really, an really toàn cho công engage cộng, the community to make và this chúng ta cũng ordinance cần cái sự ủng kind of hộ của approach cộng than đồng just, just a trong cái việc complaint-based approach đảm as it bảo relates an to toàn the, công cộng này. to vehicles. As it relates to illegal fireworks, I know that I Về việc mà have đốt worked on pháo an bất hợp ordinance, pháp, and I know that the city changed their ordinance as well to have a social host component to the ordinance. I think the challenge is honestly that we cái need khó to be khăn looking hiện giờ at là the force, perhaps between the sheriffs and San Jose PD, là we can use cái additional lực lượng resources to do mà a much better job of going ờ, after the big offenders. Lastly, on the luật fireworks, I'll pháp tell you when we started to see a huge ờ, uptick in fireworks usage. It's when we stopped doing the downtown fireworks in 2008. And I've gần been đây there chúng tôi thấy là so có cái việc mà đốt pháo bất hợp pháp đã tăng lên, cho nên là where neighbors and chúng tôi đã communities can bỏ hẳn cái việc đốt pháo bông ở downtown San Jose. 4th of July, you go to the park, you have a safe firework experience, I think is going to be really, really critical to make sure that we're doing that citywide and not just in downtown San Jose. Cho nên chúng ta phải tạo ra những chỗ đốt pháo an toàn cho cộng đồng ở khắp thành phố, chứ không phải chỉ ở downtown. We do need to fill all the vacancies in Và our David police trả lời, enforcement, chúng ta division. cần We phải have a lot of mướn vacancies thêm right cảnh now, sát, and I know that has bởi vì led to trong us sở cảnh sát đang having còn to thiếu rất nhiều carry người. on a very regular basis, maybe not daily, but certainly many times a week from my residents. Filling the vacancies would help a lot. We also need to fully staff our vehicle abatement Và program. chúng ta cũng phải hướng người cho cái chương trình giải quyết những cái xe bị bỏ hoang. And we as a council have already told the DOT they need to come back to us with a Tôi đã redesign of the thông báo với vehicle lại abatement process. Sở Giao thông là họ cũng cần phải xây dựng lại cái đội During the quản pandemic, as lý that những cái xe bị bỏ hoang của họ. a lot of people weren't really driving around for a while. So we suspended activity and went to a different model to really look for the most blighted vehicles. But it is a frustratingly slow ramp up to get back to where we are doing proactive, looking for blighted vehicles, but then also doing a proactive full citywide parking compliance program. And we need to get back to that. Code enforcement needs go beyond staffing. However, a couple of years ago, I worked through the budget process to get a city Đây vài năm attorney. khi mà tôi tham gia trong cái việc quyết định ngân sách của thành phố, With that work now because the courts are reopened. And Ờ, we also need to look at ta our cần fine phải structure and make sure that they are high enough to deter repeat tìm cách offenses. để giúp cho thành We've phố already done that with muốn fireworks, được but thêm Supervisor người. Chavez was right. It's not just about enforcement for fireworks, catching Về people. việc đốt pháo lậu thì đốt pháo bất hợp pháp But thì it is important for us to have an alternative, and that's why I did ask. rất là quan trọng là không phải chỉ là fireworks bắt program họ mà còn phải again in July, and I'm có proud to thể say we tạo brought ra fireworks back những to cái nơi an toàn planning cho cộng đồng có thể đốt pháo bông. display this year. Thank you. Thank you, Councilmember Davis. Councilmember Mahan. Mahan. Question. I think that code enforcement has been neglected and deprioritized for far too long. And in fact, I would go so far as to say that certain code enforcement functions we should seriously consider looking at moving certain code enforcement functions under SJPD, pulling Tôi in nghĩ community rằng Sở Cảnh sát San Jose if we can't get DOT to adequately address the abandoned vehicle problem, because there is a nexus between some code enforcement violations and other and actual criminality. And we are encouraging our police force to get to know the community, to do more community policing. We're investing in foot patrols, and I think we need better integration and collaboration between those entities. I'm not 100% convinced that moving it under SJPD is the answer, but if we can't get the results that we need, I think we have to seriously look at that, because there has to be accountability for results. Sở Cảnh sát San Jose phải nhìn vào vấn đề này. Vấn đề là xe bị bỏ hoang. Owns 10 vehicles, some of which are broken down, in which case we need to actually enforce the 72-hour rule around parking. And so there's a lot of nuance to it.
but it's got to be connected to the folks who are actually out there in the community, building relationships and maintaining and addressing quality of life issues. Thấy là rất là quan trọng là những cái người cảnh sát này hiện giờ đang làm việc với cộng đồng, thì họ phải hỏi ý kiến cộng đồng về việc giải quyết cái vấn đề xe bở hỏa hoạn. Việc đốt pháo bất hợp pháp. Nghĩ là những cái người cảnh sát mà lo về việc cộng đồng phải quan tâm hơn về vấn đề này. Thank you all for your responses to that question. Thank you. Hi, Gary, and the rest of the leadership group members. We're shifting due to time constraints. There's a preference now for 1 minute questions. So from now on, it will be 1 minute questions along with 30-second closing statements. And so that applies to Gary's question, Linda's question, and Babu's question. Babu, your question is consolidated with a closing statement. Apologies, but that seems to be the consensus that we need to reduce it down to 1 minute. So remaining questions, 1 minute, 30-second closing statement. Thank you. I'm Gary Cunningham, District 1 Leadership Group. This is Gary Cunningham đến từ khu vực 1. Unfortunately, that's the way it is. Ngân sách đó, ngân sách sẽ là cái kim chỉ nam cho cái hướng đi của thành phố. Thì hiện bây giờ cái ngân sách hiện bây giờ đề cập tới cả trăm cái vấn đề phải cần phải giải quyết. Vậy thì nếu mà quý vị đắc cử thị trưởng năm tới thì những vấn đề nào quý vị sẽ giữ cái mức ngân sách hiện tại, vấn đề nào quý vị sẽ tăng ngân sách, và vấn đề nào quý vị sẽ giảm ngân sách hoặc cắt luôn. Mahan and Paul Peralez. Thank you, Gary. And you're right, not an easy one in 1 minute. Trả lời. What I would say is that I would be very interested in increasing public safety officers. Tôi And also, muốn chú trọng vào việc I would also want to make sure that tăng cái số cảnh sát bảo vệ an toàn công cộng. Và tôi cũng muốn giải quyết cái vấn đề vô gia cư, hợp tác với quận hạt trong việc giải quyết vấn đề vô gia cư. The other is that I think it's really important to recognize that the mayor has an opportunity working with other mayors across the state. Hiện tại thì ông thị trưởng thành phố San Jose có cơ hội để làm việc với tất cả các thị trưởng ở các thành phố xung quanh để mà sử dụng các nguồn tài nguyên một cách hợp lý trong việc giải quyết các vấn đề trên. Và Davis trả lời. Tôi sẽ chú trọng vào việc sử dụng bảo vệ an toàn công cộng và nâng cái chất lượng đời sống của người dân. Tôi nghĩ chúng ta cần thêm cảnh sát. Tôi nghĩ rằng điều đó rất quan trọng để mà để mà hỗ trợ người dân trong trường hợp cấp và tăng thêm số người giúp cho những người bị bệnh tâm lý. Tôi cũng nghĩ là chúng ta phải nhìn nhận cái việc vô gia cư một cách bao quát hơn và cung cấp cái sự an toàn và sạch sẽ cho những người vô gia cư. Ta cần phải có ngân sách cho việc ngăn chặn việc vô gia cư. Ông Mahan trả lời. Cái vấn đề tôi quan tâm nhất là giảm việc vô gia cư và tăng cường an toàn cộng đồng. That I have insisted upon. In fact, my colleagues just agreed with my memo
stating that we need to set objective measures of success at the front end of the budget Ta phải process. có thể đặt ra những cái thước đo khách quan trong việc thực hiện các cái chính sách của thành phố. The objective measures of success that are how we know if we're doing a good job or not. We need to know which Kiểm soát là chúng ta có đang làm thực hiện tốt những cái mục tiêu hay không. feedback loops so that we're getting more impact around those priorities for each dollar of public money that we're spending. Thank you. Thank you. Councilmember Peralez. Thank you. Peralez. We have a very lean budget every year. Chúng ta cái ngân sách của chúng ta rất nhỏ mỗi năm, cho nên rất khó để mà nói là chúng ta sẽ bỏ bớt cái gì. Chúng ta cần thêm ngân sách. The mayor would not incorporate funding for addressing equity issues here in the city. I would seek to increase funding for Tôi addressing. sẽ tìm cách để tăng thêm ngân sách cho thành phố để mà giải quyết việc vô gia cư và tăng cường cái an toàn cộng đồng. From 2 years ago, which was an increase on our card rooms that our mayor did not support, but that had an opportunity to generate an additional $40 million. Trước tôi ủng hộ cho measure H. And I would help to unstick that and continue to add resources to the city. Để mà giúp tăng ngân sách của thành phố. Thanks again. Hello, I'm Linda Locke from District 4. Linda You each will have 1 minute to respond to our arts question. The arts community relies on nghệ thuật thì dựa trên một gánh từ với transition occupancy, nhưng mà hiện giờ thì việc một các cái cơ sở thương mại có thể làm ăn lại như trước khi đại dịch thì sẽ còn rất lâu. Vậy thì chúng tôi hỏi là trong khoảng thời gian này chúng tôi có được nhận thêm ngân sách hay không, và thành phố San Jose có sẵn sàng để trở thành một cái điểm đến của nghệ thuật hay không? Bạn Davis. Chúng tôi hiện nay đã dùng ngân sách thành phố để giúp cho cộng đồng nghệ thuật, và tôi cũng sẵn sàng nói là trong tương lai chúng tôi sẽ tiếp tục ủng hộ việc sử dụng ngân sách này. Và tôi muốn là biến San Jose thành phố có tính du lịch hơn, cho nên là việc mà tăng nghệ thuật cho thành phố thì rất là cần thiết. Tôi rất ủng hộ cái cộng đồng nghệ thuật. Nếu mà là thị trưởng thành phố thì tôi sẽ làm việc với cộng đồng nghệ thuật để mà đem lại những cái sáng tạo cho thành phố. Thank you. Next is Mahan. Thank you for the Mahan trả lời. There's no doubt that arts are a huge part Nghệ thuật là một cái phần rất lớn của cộng đồng chúng ta, đặc biệt là vùng downtown. Chúng ta hiện bây giờ có rất là nhiều cái điều phải quan tâm, và cho nên khi mà sử dụng ngân sách chúng ta phải rất là cẩn thận. Tôi thấy rất là quan trọng để mà giúp cho các cái doanh nghiệp trong vùng hiểu được cái sự quan trọng của việc tăng thêm tính nghệ thuật thành phố để mà thu hút thêm người đến thành phố. Cho nên chúng ta phải làm việc với những cái doanh nghiệp địa phương mà họ hiểu được cái sự quan trọng của nghệ thuật. Ông Peralez, tôi là người duy nhất trong hội đồng thành phố ủng hộ việc tăng ngân sách cho
cộng đồng nghệ thuật. ensure that those funds are backfilled once again this coming year. Và tôi sẽ I'm also đảm bảo rằng trong những năm tới đây thì cái ngân sách cho cộng đồng nghệ thuật cũng đều được giữ vững. Tôi cũng muốn tăng thêm cái ngân sách cho cộng đồng nghệ thuật. But we can readjust that formula and ensure that more of those resources are going directly to these arts and cultural organizations because they are so important to Bởi the vì health and the nghệ thuật rất quan trọng cho kinh tế và sức khỏe của người dân trong vùng. Next, Cindy Chavez. Thank you, Linda. Thank you very much. Chavez trả lời câu hỏi. You know, the arts are not just critical to downtown, they're Nghệ thuật critical to all of San Jose. thì rất là cần thiết cho cả thành phố San Jose chứ không phải chỉ cái vùng downtown. People fall in love with the place that they live, making sure it's part of our education system and all of that. Nó có ảnh hưởng tới cả cái việc giáo dục cho giới trẻ. Looking at our excess ending fund balance to invest in the arts because I look at that both as an education and a Nên khi mà tourism. tôi nhìn vào cái ngân sách mà giúp cho để mà hỗ trợ cho cộng đồng nghệ thuật thì tôi thấy đây là một điều cần thiết vì nó có mang tính giáo dục trong đó. So I want to prioritize the arts, and I think this is in tough times. It's the easiest thing to toss out, which is why it's so important we fight to keep it. Tôi nghĩ là việc giữ cái cộng đồng nghệ thuật trong thành phố thì rất là cần thiết, mặc dù trong cái thời gian này rất khó khăn. Good. Bill, you're up. Yeah. Hello. Tiếp theo là ông Bobbi Atak ở khu vực 2. Câu hỏi của tôi là về việc về cái nhìn của quý vị về việc xây nhà ở với giá hợp lý. And my question is regarding housing. What is your position on affordable housing, SB9 Senate bill, and COPA Community Opportunity to Purchase Act? What impact does placement of housing have on equity? And I'll begin with Council Member Mahan, followed by Ông Mahan sẽ trả lời. Followed by Cindy Chavez, followed by Raul Peralez, followed by Dave Davis. So I'll begin with Mahan. Sorry, Bobby, I thought you were finished. My apology. No problem. I oppose SB9 and opportunity housing. I was the first council member to host a press conference outlining my opposition. Đầu tiên đã có cuộc họp báo về việc cái khu vực những cái vùng những cái vùng cư dân ở trong thành phố. Khu vực này là hiện bây giờ là có rất đông người cư dân, cho nên chúng ta cần thêm những cái đơn vị nhà ở có thể sử dụng cho nhiều mục đích. Neighborhoods have. We can make room and still protect our existing neighborhoods. Just Ta cần quickly, phải tạo thêm nhà ở mà không ảnh hưởng tới giá trị cuộc sống của các khu vực. I oppose it. I think we've seen in San Francisco that it's had very little impact, but it has added a lot of friction to the real estate market. And I don't think that level of regulation is justified for the benefit that it delivers. I think there are much better ways to enable nonprofits to help preserve affordable housing supply in our community. And I'm sure I'm out of time, but Closing statement, please. Yeah, 30 seconds. 30 seconds for closing. Go ahead, Matt. Right? Council member. Oh, are we combining 30 seconds for closing statement. Yeah. Council member Mahan, you have 30 seconds for closing statement. Okay, sorry, I did not realize they were combined. Look, at the bottom line is you've heard a lot of similar ideas here. I think cuối cùng tôi muốn nói là chúng tôi có rất là nhiều cái ý kiến chung. Nhưng mà để mà thay đổi được cái hội đồng thành phố thì chúng ta phải có những cái thước đo khách quan về sự thành công của việc trong việc đạt được những cái mục đích đặt ra.
that you deserve. And it's especially important given our small budget. I want to tie our future pay raises to how we perform because you deserve that level of accountability from your elected officials. Thank you. Tôi muốn đảm bảo là việc tăng lương sẽ dựa trên sự Thank you. performance của mỗi cái người nhân viên. One of the challenges with SB9, and there are many, is that it treats San Jose the same way it treats Cupertino. And San Jose has been so much more responsible in terms of building affordable housing Thành that phố San Jose hiện đang rất là ủng hộ việc xây thêm các cái nhà ở có giá hợp lý. it's intended to not negatively impact renters, but there's no enforcement mechanism. There's no real way to manage that. And the other is I do think it could have Tôi a nghĩ very rằng significant impact in some neighborhoods and not in others, một especially số khu vực because of sẽ có bị ảnh hưởng mạnh you know, sewage and other things that are going to be về việc impacted depending on how built out the việc sử dụng ống cống. as it relates to COPA, you know, COPA it's an interesting idea. I think COPA là một cái ý kiến rất là hay cho những cái khu vực đắt tiền, nhưng câu hỏi của tôi là làm sao chúng ta có thể có đủ tiền để mua những cái nhà đắt tiền đó. Supervisor, you have a 30-second for closing statement. Yeah, thank you very much. I just want to say a couple things. One, I really appreciate how many people have stayed with us. There's Tôi almost cảm ơn quý vị đã đến đây và tham dự ngày hôm nay. Tôi cảm ơn cái sự quan tâm của quý vị đối với thành phố, đối với cộng đồng và thành phố. Chúng ta may mắn được sống trong một nơi mà có nhiều người trong cộng đồng quan tâm đến cộng đồng. I would be honored to work with you as mayor. Tôi hân hạnh sẽ được phục vụ quý vị với vai trò người thị trưởng. Tiếp theo là ông Peralez. Tôi rất tự hào là một người duy nhất trong hội đồng thành phố ủng hộ cho SB9, cái luật Senate Bill 9. Both are modest policies that will help to address this housing crisis that we know that we have. They're just những cái chính sách này sẽ giúp giải quyết cái việc nhà ở hiện nay. I personally grew up in a working class family in a Tôi rank lớn and lên ở một cái gia đình lao động. Tôi hiểu được cái sự quan trọng của nhà ở có giá hợp lý. I would not be where I am at today. I'm sorry. Thank you. I'll transition now. Okay. So thank you again as well to everybody for being here tonight. I'm running because I want to quý vị đã tham dự tối nay. Biggest challenges head on to create comprehensive solutions to address homelessness and our affordable housing crisis. Mục tiêu của tôi sẽ là giải quyết cái nạn vô gia cư và tăng thêm cái số nhà ở với giá hợp lý trong cộng đồng. Và tôi cũng muốn giúp cho những cộng đồng đang bị kỳ thị, những cái doanh nghiệp nhỏ hiện bây giờ đang gặp khó khăn do đại dịch để mà trở lại như trước đây. Council member Dave Davis. Thank you, Babu. Và Davis sẽ trả lời. Tôi ủng hộ tất cả những chính sách, những cái sách lược về việc xây thêm nhà ở có giá hợp lý. To my district, and that is because I think it is important for us to address housing affordability. And I want to be clear that affordable housing in this instance is actually subsidized housing. I opposed SB9 and COPA because those Tôi measures chống lại SB9 và COPA bởi vì những cái sách lược này không có thực sự mà giải quyết cái việc xây thêm nhà giá hợp lý. Before SB9 came to the state, and I opposed it going through the state legislature as well.
I am leading in San Jose the ballot initiative that is now being targeted for 2024 to take back local control of land use decisions. Tôi muốn thành phố San Jose phải only delayed the sale of residential properties in the open market. All right. Councilmember, you have 30, Councilmember, you have 30 seconds for closing statement. Thank you. I started tonight by saying our big problems only get bigger. vấn đề lớn nhất của chúng ta sẽ càng lớn hơn, nhưng mà nếu mà chúng ta cùng nhau làm việc, chúng ta sẽ giải quyết những vấn đề đó. Tôi muốn thành phố chúng ta trở thành thành phố an toàn cho mọi gia đình. Và cùng nhau chúng ta sẽ giải quyết cái nạn vô gia cư của thành phố. Cảm ơn quý vị đã lắng nghe tôi hôm nay và tôi xin sự ủng hộ của quý vị. Cảm ơn. Thank you, all of you. Going back to Juan Estrada. Oh, thank you everyone for joining tonight. Thank you all for staying so late. Thank you to the candidates for participating. I wish you all good night. Bye. Have a good night, everyone. Thank you. All of you.